Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime trong tập tiếp theo của Golden Time. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhóm Banri và những người bạn đi du lịch biển. Sau cuộc vui, ai nấy đều cũng đã mệt và thiếp đi ở trên xe. Tuy nhiên, điều không may mắn đã xảy ra. Coco trong lúc lái xe đã ngủ gật thay vì có thể dừng lại để nghỉ ngơi. Khi ấy, ý chí của Banri kia có lẽ đã đánh thức Banri hiện tại. Cậu nhanh chóng đạp chân phanh để ngăn việc mọi người bị tai nạn. Chiếc xe đã mất lái nghiêm trọng và va vào lan can rồi dừng lại sau đó. Cả Banri, Coco, Mitsu và Takaya đều không sao, nhưng người bị thương khá đau là Chinami vì cô ấy ngồi ở vị trí không có dây an toàn. Cả Coco và Banri lúc này vô cùng sợ hãi. Coco cảm thấy tội lỗi vì đã ngủ gật khi lái xe, và hơn nữa, điều đó đã vô tình khiến cho môi của Banri bị va đập, dẫn tới chảy máu. Chinami vốn không trách Coco vì cô biết cô ấy cũng rất sợ và ân hận. Ngay sau đó, Banri đã gọi cảnh sát tới và thông báo rằng họ gặp tai nạn. Mọi chuyện cũng được giải quyết ổn thỏa. Chinami cũng may mắn vì không phải tới bệnh viện. Xe của nhóm Banri cũng không hư hại quá nặng nên không cần phải kéo về. Về thiệt hại, họ phải bồi thường chi phí cho rào chắn vì vẫn ở trong độ tuổi vị thành niên, nên Coco sẽ phải gọi bố của mình tới để làm việc với cảnh sát. Khi vừa trở về, vừa bước ra khỏi xe, bố của Coco đã tới và tát cô ấy một cú thật đau. Điều đó khiến Coco tuôn trào cảm xúc. Coco biết mình đã sai hoàn toàn, rất đáng trách và có thể bị trừng phạt nhiều hơn như vậy nữa. Nhưng đối với ông ấy, chí ít đó cũng là một hành động nên làm để giúp Coco thực sự suy nghĩ chín chắn hơn, để cô không lặp lại những sai lầm đáng tiếc như vậy trong tương lai. Sau chuyện đó, Chinami cũng đã hồi phục và có thể thao băng. Cả cô và Banri có liên lạc với Coco vì lo lắng, nhưng có vẻ như cô ấy chưa dám đối diện với mọi người ngay lúc này. Theo như thông tin từ phía Mitsu, mẹ của cậu đã nói rằng gia đình Coco đã hủy chuyến đi tới Barcelona. Banri quyết định hẹn mọi người trong nhóm ra ngoài để nói chuyện. Vừa ra khỏi phòng, cậu gặp chị Nana và đã bị ăn một chiếc bánh mì dài vào đầu tới mức nó gãy đôi. Lý do là vì chị không muốn thấy vẻ mặt ủ rũ của cậu. Dù gặp chuyện gì thì cậu cũng phải giải quyết cho xong. Tuy bà chị hoàn toàn có thành ý, nhưng sự thực là nét thô bạo vẫn không giống ai. Ngoài ra, chị Nana cũng mời Banri có thể ghé qua xem chị biểu diễn cho khuây khỏa và sẽ không mất tiền vé. Mọi người hẹn nhau ở quán cà phê nơi Chinami làm việc. Cô ấy cũng đã tìm được nơi trọ mới để tiếp tục cuộc sống tự lập. Chinami nói rằng bố của Coco cũng đã gặp bố mẹ của cô ấy, chắc hẳn là vì việc xin lỗi gia đình Chinami và vì chuyện Coco đã gây ra. Về phía Takaya, cậu cũng tương tự. Bố của Coco cũng xin lỗi và chi trả về tiền bảo hiểm sửa chữa xe sau vụ tai nạn. Cậu ấy cũng rất hối tiếc vì lỡ để Coco cầm lái, dù biết mọi người đều đã mệt giống nhau sau cả buổi đi chơi. Chinami thì cho rằng cô ấy có lỗi vì đã để mình bị thương nên mọi chuyện mới phức tạp hơn. Banri cũng nhận lỗi rằng vì cậu đã ngủ gật và không tiếp tục trò chuyện được với Coco. Mitsu cũng nghĩ mình có một phần trách nhiệm vì cậu biết Coco không thành thạo việc lái xe nhưng đã không cản cô ấy lại. Nhưng dù thế nào, mọi chuyện cũng đã xảy ra. Banri mong muốn rằng mọi người không vì chuyện này mà đều buồn bã. Hơn hết, Banri không muốn vì chuyện này mà Coco phải chia tay Banri. Vì vậy, cậu gọi mọi người tập hợp lại để giúp cậu nghĩ cách giải quyết. Chính vì thế, không có sự lựa chọn nào tốt hơn là nên gặp trực tiếp cô ấy. Banri nhờ Mitsu vì cậu ấy biết địa chỉ nhà của Coco và cũng quyết định sẽ đi tới đó một mình. Sau đó, Banri theo chỉ dẫn và tìm được nơi Coco ở. Trên đường đi, cậu tình cờ gặp bố của Coco. Ông ấy đã đưa Banri vào nhà và tới tận phòng để gặp Coco. Khi tới nơi, ông biết người duy nhất có thể an ủi Coco lúc này không ai khác ngoài Banri, người yêu của cô. Vì thế, ông không nói gì thêm và rời đi để cậu tự mình nói chuyện với Coco. Cô ấy trông chăn kín mít, căn phòng tối om và có vẻ như chẳng muốn nói chuyện với bất kỳ ai. Có lẽ cô ấy vẫn chưa thể nguôi ngoai sau sự kiện kinh hoàng đó. Nó khiến Coco vẫn tự giày vò chính bản thân mình vì đã để mọi người rơi vào cảnh tồi tệ. Vì thế, việc đối diện với mọi người là điều không dễ dàng gì đối với Coco. Trong suy nghĩ của Coco, hẳn là cô ấy nghĩ rằng mọi người đều sẽ căm thù cô ấy, và xin lỗi là hai từ duy nhất cô có thể lặp lại vào lúc này để khiến bản thân cảm thấy bớt tội lỗi hơn. Banri nói rằng mọi người đều có phần trách nhiệm về mình trong chuyện này, còn Coco thì không chấp nhận điều đó. Cô cũng tự trách mình rằng hậu quả bản thân gây ra nhưng lại để cha mẹ gánh phần trách nhiệm đó. Trưởng thành là hai từ mà cô nghĩ rằng cô ấy đã đạt được
nhưng sự thực là Coco cũng vẫn là một nữ sinh. Dù trưởng thành thực sự, một người được coi là hoàn hảo đi chăng nữa, dù trong suốt thời gian qua Coco vẫn luôn cố gắng để nghiêm túc trở thành một phiên bản tốt đẹp nhất trong mắt Bundy và mọi người, thì đôi khi cũng không thể tránh được việc mắc sai lầm. Ai trong chúng ta lớn lên cũng đã từng trải qua những cảm giác đó. Cảm giác từ một đứa trẻ tìm và học cách trưởng thành để đạt được hình ảnh ưu tú hơn trong mắt người khác, trong sự kỳ vọng của những người thân, gia đình. Điều ấy vốn không thể chỉ trải qua và tích lũy trong một thời gian ngắn, mà còn phải được mài giũa, thực nghiệm trong hàng năm, thậm chí là cả một cuộc đời. Vì vậy, trưởng thành có thể coi là một hành trình, chứ không hoàn toàn là đích đến. Coco nhất quyết rằng cô không thể nhìn mặt Bundy nữa và vô cùng xin lỗi cậu. Về Bundy, cậu cũng lo sợ Coco không thể thoát ra khỏi suy nghĩ tiêu cực, sợ rằng hai người phải rời xa nhau. Cậu khuyên rằng Coco không vì thế mà chạy trốn, vì chuyện gì cũng đều còn có cách giải quyết. Bundy an ủi Coco rằng chấp nhận quá khứ và chọn bước tiếp vẫn là cách tốt nhất để giải quyết tất cả. Vì nếu lựa chọn kết thúc khi mọi chuyện chưa phải dừng lại thì dường như chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Những lời nói của Bundy với Coco lúc này cũng phản chiếu lên chính bản thân cậu. Bundy vốn đã bị mất ký ức sau vụ tai nạn ngày đó. Cậu cũng đã từng giày vò bản thân, từng muốn tìm lại quá khứ và mối quan hệ đã đánh mất với Linda. Cậu ở hiện tại cũng đã có phần phủ nhận quá khứ của chính mình. Cậu né tránh quá khứ với Linda để chọn cách tiếp tục với Coco. Điều đó khiến Coco tức giận vì cậu như thể đang chê trách cô ấy, trong khi chính cậu cũng phủ nhận bản thân mình trước kia. Hai người lúc này chỉ có thể giải quyết với nhau bằng lời qua tiếng lại và chưa ai nhún nhường ai. Ánh mắt của Bundy lúc này cũng tức giận không kém cạnh Coco. Cậu cũng có lý do của mình khi đã phủ nhận quá khứ, rằng chính vì Coco, vì tiếp tục tình yêu của hai đứa mà cậu phải lựa chọn cách đó. Khi ấy, ngày mà Coco biết mối quan hệ của Linda với Bundy trước kia, Coco cũng vì không thể nói gì hơn ngoài việc cô ấy rất sợ rằng Bundy sẽ nhớ lại ký ức cũ và quên đi con người hiện tại, quên đi cả tình yêu của cậu với Coco. Câu nói của Coco đã khiến Bundy khựng lại. Điều cô luôn sợ nhất kể từ đó tới giờ vẫn là việc Bundy sẽ không còn ký ức nào về cô, như thể mọi thứ về Coco đã biến mất khỏi cuộc đời Bundy. Sau cùng, Bundy an ủi Coco và ôm cô ấy vào lòng. Coco kể rằng cô ấy luôn mơ thấy một giấc mơ mà ở đó hai người cùng nhau trên một chiếc xe. Coco xuống xe theo biển chỉ dẫn, nhưng Bundy thì đã bỏ đi và bỏ lại cô ấy. Bundy nói rằng đúng là cậu đã từng bỏ lại quá khứ, rất nhiều bạn bè, người thân, phủ nhận chính cả bản thân mình. Cậu nghĩ rằng dù cậu có làm như vậy thì vẫn sẽ chỉ làm tổn thương chính bản thân mình và những người xung quanh nhiều hơn. Ngay khi đó, bố của Coco đã xuất hiện, nhưng ông ấy đã ngầm hiểu mọi chuyện khi thấy hai đứa ôm nhau. Ông cúi đầu cảm ơn Bundy và ra hiệu cho cậu rằng hãy ôm Coco thật chặt hơn. Vì cảm xúc còn đang dâng trào, Coco nói không ngừng. Cô hứa vì muốn được ở bên Bundy, vì tình yêu của hai người mà sẽ cố gắng hơn nữa. Và cô tin rằng Bundy cũng sẽ cố gắng hết mình. Ngay khi thốt ra hết những gì cần nói, Coco nghe thấy tiếng chuông lắc của chú mèo, một đứa luôn quấn quýt bên bố của mình, đồng nghĩa với việc ông ấy đã ở ngay phía sau và chứng kiến mọi thứ. Bundy vì muốn Coco không cảm thấy xấu hổ nên cậu nói rằng đó chỉ là chú mèo. Bố của Coco cũng đã thấy tình hình dịu hơn nhiều nên quyết định lên tiếng và đánh trống lảng rằng ông ấy chưa nghe thấy gì hết, và phủ nhận rằng Bundy đang nói dối, còn ông thì vẫn nói đúng. Trong lúc này, Coco chỉ muốn chui xuống lỗ ngay lập tức, nhưng bố của Coco thì hiểu rõ cô tới nhường nào nên vẫn thản nhiên gọi thẳng tên Bundy và bảo cậu nấu mì cho cô ấy. Và thế là Bundy đã thành công giải quyết được vấn đề của Coco lần này. Liệu trong tập tiếp theo, điều gì thú vị đang chờ đón chúng ta? Hãy tiếp tục theo dõi những video tiếp theo của Golden Time nhé! Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha! Xin chào và hẹn gặp lại!